Giờ này một tuần trước thì nắng đẹp, giờ này tuần này thì tuyết. Cái tuyết này có phải đáng yêu hơn là mưa không? Chào các bạn. Như lần trước đã hứa từ lâu lắm rồi thì lần này chính thức là video Giáng sinh của mình. Video này sẽ chỉ đơn giản là một cái video Zusammenfassung, tức là một cái tổng kết ngắn gọn của mình về kỳ Weihnachten vừa rồi, Giáng sinh 2018 của mình. Đánh giá chung thì Giáng sinh này của mình khá là nhiều trải nghiệm. Mặc dù đây cũng không phải là lần đầu tiên mình đón Giáng sinh ở Đức. Lần đầu mình đón Giáng sinh ở một thành phố rất là nhỏ là Wernigerode. Giáng sinh của mình bắt đầu bằng một ngày cuối tháng 11. Mình chạy vào Innenstadt để vào DM mua một số thứ đồ dự trữ cho Giáng sinh. Và cũng bởi vì lúc đấy mình đang có một cái gọi là Gutschein, cái phiếu giảm giá của DM nên mình muốn dùng luôn. Thì mình nhìn thấy ở Marktplatz, ở cái chỗ mà mọi khi hay có các cái xe tải bán hàng ăn, bán Fischbrötchen và Würstchen các thứ ấy, thì người ta đang dựng lên một cây thông Noel. Cái thông Noel rất là to luôn, to nhất mà mình từng thấy trong đời luôn ấy. Bởi vì mình cũng mới chỉ nhìn thấy 2 cái cây thông trong đời mình thôi. Và lúc đấy thì người mình đã bắt đầu kiểu dạo dực. Không, vì Giáng sinh thì trước đấy nó đã len lỏi trong các cửa hàng, cửa hiệu từ lâu lắm rồi. Từ khoảng đầu tháng 11 các bạn đã có thể nhìn thấy trong siêu thị, trong H&M, các thứ đều có các cái mặt hàng liên quan đến Giáng sinh, nhiều màu đỏ, màu xanh. Nhưng mà khi nào mà các bạn nhìn thấy cái cây thông Noel ở trên quảng trường ấy thì lúc đấy mới biết là Giáng sinh về rồi. Ngày đầu tiên của tháng 12 là một ngày chủ nhật, thức dậy và ở trên bàn ăn sáng của VG của mình là 3 cái Advent Calendar. Còn Mimi của mình nó mua Advent Calendar cho bọn mình. Giải thích đơn giản thì Advent Calendar là một cái lịch, nhưng không phải như một cái lịch bình thường là có 30 ngày trong một tháng, mà cái lịch này nó chỉ đếm ngược đến ngày thứ 24 thôi. Mỗi ngày trong cái tờ lịch này thì sẽ có một món quà nhỏ, thường thì là sô-cô-la, để mỗi ngày trước Giáng sinh mở ra thì ăn một miếng. Thường là ăn ở buổi sáng, để kiểu như là mỗi ngày đều có một niềm vui, một niềm trông chờ gì đấy cho đến khi Giáng sinh về ấy. Nói chung là ngày đầu tiên của Giáng sinh đã thấy cái sự đáng yêu lan tỏa khắp nơi rồi. Cũng không lâu sau khi cây thông Noel được dựng trên quảng trường, một khu chợ Giáng sinh thu nhỏ đã xuất hiện. Ban đầu nhìn thấy thì rất là háo hức ấy, nhưng mà đến khi len lỏi trong chợ này mới thấy là chợ Giáng sinh ở Greifswald thật ra không có gì đặc sắc lắm. Vì toàn những cái rất là phổ thông mà các bạn sẽ nhìn thấy trong chợ Giáng sinh bình thường thôi ấy. Ở Greifswald này thì có một cái đáng chú ý là chợ thủ công Kunsthandwerkmarkt, tổ chức vào ngày chủ nhật thứ 2 hay thứ 3 gì đấy của tháng. Thì ở đây người ta bán đủ thứ đồ do người ta tự tay làm. Và những người thợ này thì cũng thường đến từ các vùng xung quanh Greifswald trong cái bang này thôi. Người ta bán từ đồ trang sức, mỹ nghệ cho đến đồ gốm, có cả những cái đồ thêu tay bằng vải, đủ thứ luôn ấy. Thậm chí có cả những cái khuyên tai nhỏ nhỏ xinh xinh mà người ta tự uốn bằng dây đồng ấy. Nhìn qua thì rất là xinh. Mình thấy xong cũng thèm cũng muốn mua. Nhưng mà nghĩ lại chi một oi cho một cái sợi dây đồng được uốn hình tròn thì mình cũng thấy hơi sót. Cho nên là mình quyết định không mua, để tiền đấy mà ăn sô-cô-la. Cái mình muốn nhấn mạnh ở đây là chợ Giáng sinh ở Rostock cơ. Các bạn có lẽ đã nghe thấy mình nói đến Rostock 1-2 lần trong các video trước. Thì trong đợt Giáng sinh này mình và 2 đứa bạn, một đứa Ukraine, một đứa Mexico, cũng đã rủ nhau đi Rostock chơi chợ Giáng sinh một lần. Chợ Giáng sinh thì người ta bán những cái gì thì cũng có những cái đấy, có những cái đồ gỗ, đồ thủ công như thế, có nến bằng sáp ong, rồi có hẳn một cái gian nhà mà người ta bán tất cả những sản phẩm được làm bằng dâu tây. Bởi vì ở gần Rostock thì có một khu vườn dâu tây mà người ta bán từ mứt dâu cho đến nước hoa quả, rồi xà phòng có vị dâu các thứ, buồn cười lắm. Chợ Giáng sinh ở Rostock thì rõ ràng là to hơn và nhiều thứ hơn rồi, bởi vì ở đây có 2 khu chợ là Altmarkt và là Neumarkt, và cái bánh xe khổng lồ người ta gọi là Riesenrad cũng to hơn hẳn nữa. Bọn mình cũng đã chịu chơi mua vé để ngồi lên cái Riesenrad này để nhìn toàn cảnh Rostock. Cảm giác cũng thú vị, mỗi tội là lạnh vãi.
Kiểu lúc ngồi dưới mặt đất thì không sao, đến mà đến lúc cái cabin của bọn mình nó dừng lên đến đỉnh rồi ấy, thì lúc đấy gió nó thổi vào đúng là chỉ sợ mình ngã xuống đất thôi. Xong đấy lại còn mưa nữa, mưa nó tát vào mặt cho. Nhưng mà bọn mình vẫn sống. Và đau cái là đến lúc mà cái vòng quay nó dừng hẳn rồi ấy, đúng lúc đấy thì cái cabin của bọn mình lại ở trên đỉnh chóp. Thế là bọn mình phải chịu gió suốt khoảng 5 phút đồng hồ để người ta mở các cái cabin ở dưới cho khách đi ra. Ban ngày nhìn cái chợ Giáng sinh đã rất đẹp rồi, nhưng mà đến tối thì nó còn lung linh hơn nữa, bởi vì lúc đấy người ta đã bắt đầu bật đèn lên mà nhìn như là một cái ngôi làng nhỏ ấy, nhìn yêu lắm. Nó cũng rất là nhiều người nữa. Mình không hiểu tại sao bình thường đi trên đường không có bóng nào, mà đến lúc Giáng sinh thì người không biết ở đâu túa ra. Và với cái chiều cao của mình ấy, thì mình cũng chỉ có thể quay được một số các cái gian hàng nhất định mà nó vừa với tầm cao của mình, kèm theo một đống đầu người. Ba đứa bọn mình cũng đi ăn với nhau và cũng đến nhà nhau để tự nướng bánh. Nướng bánh quy cũng là một cái hoạt động truyền thống rất là phổ biến của người Đức khi Giáng sinh đến. Mùa Giáng sinh là mùa tặng quà, có cảm giác như là một cái mùa để cho những người kiểu như có hoa tay, người thích làm những cái việc kiểu nhỏ nhỏ xinh xinh như là nướng bánh hay là làm đồ handmade, người ta được thỏa nguyện ấy. Nên là mình cũng crafty một tí, vì nhóm student college của bọn mình cũng không quá đông, có 8 người thôi. Nên mình đã quyết định tặng cho chúng nó mỗi đứa 3 cái miếng sô-cô-la có hình ông già Noel. Rất là rẻ thôi, mua ngoài siêu thị người ta bán đầy. Mình đang ở siêu thị xem đồ giảm giá để mua bọn bạn quà Giáng sinh. Nỗi sợ mua quà Giáng sinh ở đây là thật đấy. Stress cực luôn. Phải đi lo trước tận mấy tuần để không phải mua đồ đắt tiền. Quà tặng phổ biến mà bạn không, cho những người bạn không thân lắm mà vẫn cần phải giữ mối quan hệ là bánh kẹo. Kiwi giảm giá. Bánh này ngon cực. Có lần mình ăn một lèo hết 10 cái bánh trong cùng một lúc. Đựng 3 cái miếng đấy vào một cái phong bì gấp bằng giấy bọc quà mình tự gấp. Rất là xinh. Thắp một cây nến lên, ngồi gấp tỉ mẩn, viết tên chúng nó lên từng cái phong bì rồi bật Let It Snow các thứ lên. Cảm giác nó rất là kiểu thư thái ấy, nó rất là meditative. Ngoài đi Rostock ra mình cũng đến cả Dresden để thăm nhà một chú người quen, và chú này thì chơi nhạc cho nên là có một buổi tối bọn mình đã cùng với nhà chú ý hát các cái bài hát Giáng sinh truyền thống của nước Đức. Nó rất là ấm cúng. Mình cũng tham gia một dàn hợp xướng nhỏ nhỏ ở đây nữa, và bọn mình cũng có đi hát trong nhà thờ ở các cái thành phố bên cạnh. Có một nhà thờ nhỏ mà mình thấy rất là đặc biệt, rất là đẹp, bởi vì nó không giống như các nhà thờ khác là thường kiểu một màu xám xám hoặc trắng, mà nhà thờ này được sơn rất là nhiều màu, thậm chí còn có vẻ sặc sỡ luôn ấy, đỏ, xanh, vàng các thứ. Đặc biệt là nhiều màu xanh điển và màu vàng, bởi vì đây là màu tượng trưng cho đế quốc Thụy Điển ngày xưa. Khu vực mà mình đang ở hồi xưa là thuộc về Thụy Điển mà. Cũng có một buổi tối mình với 2 đứa bạn hẹn nhau ra Marktplatz uống Glühwein. Glühwein là một loại rượu mà thích hợp để uống khi mà ngoài trời rất là lạnh và người ta cần một cái gì đấy để làm nóng người lên. Cá nhân mình thì không thích Glühwein lắm, bởi vì nó cứ chua chua, không hiểu sao khẩu vị của bọn Đức này nó cứ thích ăn đồ rất là chua ấy. Nhưng mà Glück là một cái mà cực kỳ đáng thử, bởi vì nó ngọt ngọt, cái vị của nó rất là hợp với cái hơi ấm. Mình cũng ăn cả bánh nữa. Bánh này có kết cấu như kiểu donut, mà mình là một đứa kiểu nghiện tinh bột, nghiện các loại bánh có nhiều bột, cho nên là mình thấy bánh này rất là ngon. Yeah, Weihnachtsmarkt. Weihnachtsmarkt thì phải nói đẹp nhất mà mình từng đến là ở Dresden. Dresden có đến khoảng 10 cái Weihnachtsmarkt khác nhau ấy, và cái nào thì cũng phải có một cái Riesenrad. Đúng là trải nghiệm Giáng sinh ở Rostock rồi ở Dresden, những cái thành phố to như thế, rồi quay về Greifswald mới thấy Giáng sinh ở đây đúng kiểu tẻ vãi chưởng. Nhưng mà học ở đâu thì phải chấp nhận ở đấy thôi. Cũng có một cái vui là đến buổi học cuối thì cô dạy môn Sozialkunde của bọn mình
cô ấy mua một cái bánh hoa quả là Stollen đến và chia cho bọn mình mỗi đứa một miếng. Cô ấy cũng chi tiền mua cacao với cả cà phê cho bọn mình luôn nữa, coi như là liên hoan tất niên ấy. Trong này có rất nhiều hạt và quả sấy khô. Bánh này thì cũng rất là ngon nhưng mà calo thì thôi rồi, bởi vì nó được nướng với mục đích là để giữ ấm cho người Đức trong những ngày cuối năm mà. Những ngày Giáng sinh thì luôn là những ngày rất là lạnh. Đây là buổi sáng 22 tháng 12, mình đi vào siêu thị để mua một số thứ dự trữ cho mấy ngày lễ. Các bạn có thể thấy là trong những ngày này thì trên các gian hàng lúc nào cũng đầy ắp đồ, bởi vì các gia đình người ta cũng đi mua dự trữ Giáng sinh nhiều mà. Nếu mà không chất đầy các gian hàng lên thì chả có gì để mua cả. Và các siêu thị ở đây cũng được trang trí với cái tinh thần rất là Giáng sinh. Trên cửa sổ trong các ngôi nhà ấy, người ta cũng trang trí hầu hết là với các cái dải băng lấp lánh, hoặc là với các loại đèn người ta treo trên cửa sổ. Ví dụ như là ngôi sao như ở đây bạn thấy. Trên cửa sổ mình cũng có một cái đèn tương tự như thế, mình được tặng. Đúng vào cái buổi sáng mà mình quyết định đi vào Innenstadt để ăn một cái bratwurst cuối cùng là ngày 22, thì lúc mình ra chỉ còn trơ trọi đúng cái cây Giáng sinh ở đấy. Quá buồn. Hóa ra là không phải chợ Giáng sinh nào cũng bị đóng cửa vào đúng ngày 24, mà ở mỗi chỗ thì lại có một giờ đóng cửa khác nhau. Thế buồn. Thế là mình đi về với cái dạ dày không xúc xích. Sáng ngày 24 trông thời tiết vẫn kiểu ảm đạm như là bao ngày khác. Đường phố cũng vắng vẻ, chả có ai đi lại giờ này. Mình may mắn là quen một gia đình người Đức ở đây, thì họ cũng rủ mình đến ăn Giáng sinh với họ cho vui. Thế là mình thì mình cứ nghĩ là mình sẽ đến nhà họ để ăn thôi, nhưng mà không ngờ là họ còn rủ mình đi nhà thờ cùng với họ nữa. Tình hình là mình chuẩn bị đi Giáng sinh cùng với nhà mẹ nuôi mình. Là vì nhà họ theo đạo cho nên là họ sẽ đi nhà thờ trước xong rồi mới về nhà. Không hiểu sao vì một lý do nào đấy mà họ lại đòi đón cả mình đi nhà thờ cùng với họ nữa. Mình không có ý kiến gì về chuyện đi nhà thờ cả, nhưng mà vì mình không theo đạo cho nên là mình thấy cũng hơi... Mình cũng không biết là có phù hợp không nếu như mình vào đấy. Dù sao thì mình cũng phải ăn mặc cho tử tế và mình cũng uống cà phê để mình tỉnh táo trong nhà thờ và tỉnh táo qua đêm Heiligabend này, vì mình nghĩ là bọn mình sẽ thức rất muộn để bóc quà và ăn. Frohe Weihnacht. Và vì theo đạo cho nên là cái kiểu ăn mừng Giáng sinh của họ cũng có vẻ đặc biệt. Họ dùng đĩa bạc thật ấy, trang trí bằng những cái đồ vật có mạ vàng, và trang trí đầu bàn ăn bằng một cây thánh giá. Và cái thánh giá này cũng phải có hơn 100 năm tuổi rồi ấy, lưu truyền ở trong nhà. Sau đấy bọn mình cũng ăn những món rất là kiểu truyền thống của Giáng sinh ấy. Bọn mình ăn salad, mình cũng góp cỗ bằng một đĩa nem mang đến, và ăn 2 con cá, bởi vì họ theo đạo cho nên là họ không ăn thịt vào Giáng sinh mà họ ăn cá. Mình thì không nghiên cứu kỹ về tôn giáo nên mình không biết lắm, nhưng mà đại loại là mỗi nhà thì người ta sẽ ăn Giáng sinh theo một kiểu khác nhau. Nhiều người sẽ ăn cá đấy. Sau bữa ăn thì bọn mình cũng hát Giáng sinh một chút. Kling, Glöckchen, klingelingeling, kling, Glöckchen, kling. Kling, Glöckchen, klingelingeling. Bất ngờ nhất là mình hình như là khách được mời, nhưng mà mình cũng được tặng quà Giáng sinh, trong khi mình chỉ mang đến đúng mấy cái nem. Thì họ tặng mình lại bao nhiêu thứ, họ tặng mình nước hoa, sữa tắm, dây chuyền, cả một quyển lịch nói về Greifswald. Thế là ngày 24 là Heiligabend qua. Thì còn ngày 25 mới đúng là Weihnachten. Thì sau đấy mình cưỡi xe buýt đi về nhà bác mình ở Gotha.